Xin chào quý vị đang đến với Shopping 24 giờ. Quý vị ơi, ngay trong khung giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với một bộ sản phẩm của thương hiệu The Golden Bee quý vị nha. Và bộ sản phẩm này sẽ giúp cho tất cả chúng ta có thể là hỗ trợ chăm sóc vừa là sức khỏe, vừa là sắc đẹp của mình luôn. Bao gồm những gì đây? Đầu tiên, quý vị sẽ có bao gồm là 2 hộp viên tinh nghệ mật ong sữa chúa nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có thêm là một chai mật ong hoa rừng Tây Nguyên, và ngoài ra mình còn có thêm là một hũ tinh nghệ curcumin nữa. Và ba cái sản phẩm này khi mà mình kết hợp dùng chung với nhau sẽ hỗ trợ rất là tốt nhiều cái vấn đề cho sức khỏe và sắc đẹp của chúng ta ha. Cái này á thì nó rất là dễ dùng luôn quý vị ơi. Đối với cái viên tinh nghệ mật ong sữa chúa này á, mình có thể là mình nhai hoặc là mình nghiền ra mình đắp mặt nạ đều được luôn nha. Còn mật ong á thì quá là đơn giản rồi đúng không? Ở nhà của mình á, mình có thể dùng để uống hoặc là dùng để chế biến thức ăn, làm bánh rất là ngon ha. Còn đối với cái tinh nghệ curcumin này nè, mình có thể mình pha chung với nước ấm mình uống mỗi ngày, mình cho thêm một tí mật ong nữa, rất là tốt cho sức khỏe ha. Đối với cái bộ sản phẩm này á thì Hồng Mỹ nghĩ là những cái người nào mà chúng ta đang bị những cái bệnh về dạ dày nè, những cái người nào mà tiêu hóa mình ăn khó tiêu hay là ở chua hay bị sình bụng ha, rồi những cái người nào mà mình đang có những cái vấn đề về da, bị sạm da nè, bị thâm, bị nám, rồi đôi khi là mình còn bị những cái vết sẹo trên da nữa, thì mình dùng cái bộ sản phẩm này nó sẽ hỗ trợ rất là tốt cho cái vấn đề về sức khỏe cũng như là về cái sắc đẹp của chúng ta nha. Và chắc là nói tới đây thì mọi người cũng quan tâm đến việc là cái giá của nó là bao nhiêu tiền, tại vì thấy nhiều món quá, mua một bộ sản phẩm mà tới 4 món rồi lại vừa tốt cho sức khỏe vừa tốt cho sắc đẹp, vậy thì có mắc tiền hay không? Không hề nha, chỉ có 349.000 đồng mà thôi. Dễ để đặt hàng luôn ạ. Chỉ cần nhấc máy và gọi về tổng đài của chúng tôi đang hiển thị trên màn hình. Quý vị sẽ được giao hàng tận nơi trên toàn quốc luôn nha. Bộ ba sản phẩm chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp hoàn toàn từ thiên nhiên nay đã xuất hiện trên Shopping 24 giờ. Viên tinh nghệ mật ong sữa chúa The Golden Bee là sự kết hợp hoàn hảo giữa sữa ong chúa, mật ong và tinh nghệ curcumin. Ba thành phần này đều chiết xuất hoàn toàn từ thiên nhiên, công dụng tốt cho sức khỏe và sắc đẹp, hỗ trợ phòng ngừa những vấn đề liên quan đến bệnh đau dạ dày, hỗ trợ kiểm soát nồng độ cholesterol trong máu, hỗ trợ tăng sức đề kháng và hệ miễn dịch, hỗ trợ giảm thâm nám, mụn hoặc các vấn đề liên quan đến sẹo, hỗ trợ làm chậm quá trình lão hóa da, hỗ trợ giúp ngủ ngon, hỗ trợ kiểm soát cân nặng, hỗ trợ giải độc gan, thận. Tinh nghệ curcumin The Golden Bee được chiết xuất từ củ nghệ nguyên chất 100%. Để có được 1 kg tinh nghệ curcumin phải dùng đến 30 kg đến 40 kg củ nghệ tươi. Nhờ quá trình tinh chế kỹ lưỡng sau khi nghiền nát, loại bỏ bã, tạp chất và nhựa nghệ, tinh nghệ curcumin giữ lại những hoạt chất quý giá, giúp dễ hấp thu hơn so với một số bột nghệ thông thường và có hàm lượng curcumin rất cao, mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Tinh nghệ curcumin hỗ trợ những căn bệnh liên quan đến đường ruột, hỗ trợ giải độc gan, ngăn ngừa bệnh tim mạch. Ngoài ra, tinh bột nghệ còn được sử dụng để hỗ trợ làm mờ sẹo, những vấn đề liên quan đến nám, tàn nhang và ngăn ngừa lão hóa da và hỗ trợ giảm cân hiệu quả. Mật ong hoa rừng Tây Nguyên 100% từ thiên nhiên, đảm bảo nguồn dinh dưỡng sạch, có vị ngọt thanh, đậm đà, dùng làm nguyên liệu cho thức ăn hoặc nước uống, chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp. Bộ ba sản phẩm chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp này đã xuất hiện chung một combo bao gồm 2 hũ viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa, mỗi một hũ là 120 g, một chai mật ong hoa rừng Tây Nguyên 150 g, một hũ tinh nghệ curcumin 100 g. Ngoài ra, còn tặng thêm một hộp cá hộp, tổng cộng 5 món, giá chỉ còn 349.000 đồng, duy nhất có trên Shopping 24 giờ. Shopping 24 giờ, giao hàng miễn phí trên toàn quốc, nhanh tay mua sắm. Quý vị ơi, quý vị đã đặt hàng xong chưa? Hãy nhanh chóng gọi điện thoại đến tổng đài của chúng tôi để sở hữu ngay bộ sản phẩm của The Golden Bee không thể bỏ qua trong chương trình ngày hôm nay, vì mức giá chỉ có 349.000 đồng. Và với những cái thành phần ở phía bên trong của cái sản phẩm này á, nó chiết xuất từ thiên nhiên hoàn toàn luôn, từ nghệ nè, từ mật ong nè, nó sẽ hỗ trợ nhiều cho cái sức khỏe của mình ha. Nhưng mọi người cũng biết á, là nghệ ở trong tự nhiên được xem là một cái thành phần hỗ trợ cực kỳ nhiều cho sức khỏe cũng như là sắc đẹp. Ngày xưa á, mọi người nhớ không? Khi mà mình có những cái vấn đề như là bị sẹo chẳng hạn, là dân gian người ta nói là mình hay lấy cái nghệ tươi á, mình giã ra xong rồi mình sẽ thoa lên trên da của mình, nó sẽ hỗ trợ làm liền sẹo, mờ sẹo rất là tốt đúng không ạ? Rồi á, mình còn nghe người ta nói là ai mà bị đau dạ dày á, mình đi kiếm nghệ xong rồi mình trộn với mật ong á, mình ngậm mình ăn hoặc là mình uống á,
rất là tốt luôn, sẽ hỗ trợ dạ dày rất là tốt ha. Còn mật ong thì sao? Mật ong thì được xem là một cái loại kháng sinh từ tự nhiên, cực kỳ an toàn và không có tác dụng phụ cho cơ thể. Uống mật ong mỗi ngày hỗ trợ về vấn đề tiêu hóa nè, hỗ trợ tăng cường sức đề kháng, rất là tốt luôn. Vậy thì có bao giờ quý vị nghĩ là mình sẽ mua một cái bộ sản phẩm mà vừa có cả nghệ, vừa có mật ong hay chưa? Tại vì bình thường mình chế biến nghệ, mình làm những cái sản phẩm liên quan tới nghệ, nó sẽ rất là dơ, nó dễ bị dính, nó vàng, mà nhiều khi mình rửa nó không có ra, đúng không? Rồi chưa kể là ở trong cái nghệ, nếu mà mình không biết cách chế biến đó, thì chính cái nhựa nghệ và những cái thành phần tạp chất ở bên trong nó sẽ làm cho cái nghệ đó rất là nóng, nên khi mình uống thì nhiều lúc mình sẽ bị cái tình trạng nóng trong mọi người ha. Còn khi mà đã được sản xuất bằng những công nghệ hiện đại nha, để giúp mình giữ lại cái thành phần tinh túy từ curcumin, một cái thành phần là phải nói là cực kỳ quý giá ở trong cái củ nghệ luôn. Rồi mật ong nữa chứ, được lấy từ những cái trang trại nuôi trồng của thương hiệu The Golden Bee luôn quý vị ạ. Nên mình đảm bảo là an toàn về vấn đề vệ sinh thực phẩm và đảm bảo là mật ong nguyên chất 100% nha. Rồi bây giờ nói về cái bộ sản phẩm của chúng ta ha. Hồi nãy là Hồng Mỹ có chia sẻ là nó sẽ bao gồm là 4 món và nó sẽ có 3 loại sản phẩm khác nhau. Đầu tiên là đối với cái viên tinh nghệ mật ong sữa chúa này nè, nó là một cái sự kết hợp giữa những cái thành phần y chang như cái tên gọi của nó là gì ạ? Là tinh nghệ, là mật ong, là sữa ong chúa. Và cái tinh nghệ thì hồi nãy là mình cũng đã nghe Hồng Mỹ nói rồi, nó sẽ chứa những cái thành phần curcumin để nó hỗ trợ những cái vấn đề liên quan đến lão hóa nè, đến cái sức khỏe dạ dày, đến cái cơ thể của chúng ta. Rồi cái thành phần mà mật ong thì sẽ giúp cho mọi người là hỗ trợ về cái sức đề kháng nè ha. Thành phần sữa ong chúa thì biết bao nhiêu lâu nay nó đã vốn rất là nổi tiếng trong việc hỗ trợ tăng cường cái sức khỏe cho mình và hỗ trợ mình làm đẹp, hỗ trợ những cái vấn đề về hạn chế lão hóa rất là tốt luôn. Mà kết hợp ba cái này thì còn gì bằng nữa, đúng không quý vị? Mỗi một hũ này là 120g nha, 2 hũ ha. Rồi ngoài ra là trong bộ này thì chúng ta sẽ còn có thêm là một chai mật ong hoa rừng Tây Nguyên. Chai này thì nó sẽ là 150g nha. Cái này thiết kế chất liệu là hoàn toàn bằng thủy tinh hết luôn, cho nên là sẽ đảm bảo cái yếu tố là an toàn cho mình. Rồi mình còn có thêm là một cái tinh nghệ curcumin mọi người ha. Và để mà sản xuất ra được 1 kg tinh nghệ curcumin như thế này nha, 1 kg nha, người ta phải dùng từ 30 cho đến 40 kg nghệ tươi. Đó là thông tin mà mọi người có thể là tìm được, tra cứu được ở những cái thanh công cụ tìm kiếm. Và mất rất là nhiều nghệ tươi như vậy thì mới có thể cho ra đời được là 1 kg tinh nghệ curcumin. Mà ở đây là mọi người sẽ có trong cái bộ của mình là 100g ha. Và khi mà tinh chế ra được như thế này thì nó cũng đã giúp mọi người có thể loại bỏ được những cái tạp chất rồi, nhựa nghệ này kia rồi, chỉ giữ lại thành phần tinh túy thôi ha. Và cái công dụng của bộ sản phẩm ngày hôm nay, nó sẽ hỗ trợ phòng ngừa những cái vấn đề liên quan đến bệnh đau dạ dày nè, hỗ trợ kiểm soát nồng độ cholesterol trong máu nè, hỗ trợ tăng cường sức đề kháng và hệ miễn dịch nè, hỗ trợ giảm thâm nám mụn nè, hỗ trợ những vấn đề liên quan đến sẹo nè, hỗ trợ làm chậm quá trình lão hóa da, hỗ trợ giúp ngủ ngon, hỗ trợ kiểm soát cân nặng, hỗ trợ giải độc gan thận ha. Đó, nhiều những cái công dụng tốt cho cái sức khỏe, cho cái sắc đẹp của mình, mà chỉ cần sử dụng một bộ sản phẩm có 349.000 đồng mà thôi. Cách sử dụng thì rất là dễ luôn mọi người ơi. Với cái viên tinh nghệ mật ong sữa chúa này, mọi người có thể uống trực tiếp, hoặc là mọi người có thể mình nghiền cái viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa này ra ha, trộn với mật ong cũng được, hoặc là mọi người nghiền ra mọi người trộn với một ít nước cũng được, mình đắp trực tiếp lên trên mặt của mình. Đắp mặt nạ thì một tuần mình đắp khoảng tầm 2 tới 3 lần thôi, nó sẽ giúp cho mình hỗ trợ những cái vấn đề liên quan đến như là bị sẹo mụn nè, bị thâm mụn nè, da mình mà bị xỉn màu đó chị em, mình sử dụng cái này nó sẽ rất là hiệu quả. Rồi còn với cái tinh nghệ curcumin này cùng với là cái mật ong này thì mọi người sử dụng rất là đơn giản luôn. Mật ong thì chắc mọi người biết rồi ha, mình pha với nước ấm mình dùng thôi. Còn cái tinh nghệ curcumin này mình có thể kết hợp với cái mật ong này để mình dùng chung. Rồi, bây giờ là Hồng Mỹ cũng đã chuẩn bị sẵn một cái ly nước ấm rồi. Mình chỉ cần là mình khui những cái hộp này ra rồi mình pha lên thôi mọi người ơi. Mọi người nhìn thấy không? Hàng chính hãng của thương hiệu The Golden Bee ha. Chai là thủy tinh nha. Ở sau là có mã vạch để mình kiểm tra cái thông tin về chính hãng nè. Đó, được in những cái thông tin về thương hiệu rất là sắc nét. Và ở đây thì mình sẽ có một cái tem. Cái tem nó sẽ dán trực tiếp từ cái phần nắp đến cái phần chai luôn ha. Và khi mọi người vặn như cái này thì cái tem này nó sẽ bể ra. Rồi bây giờ mình khui ra là mật ong nha. Tiếp theo mình sẽ pha chung với lại là cái tinh nghệ curcumin này mọi người ơi. Đó, hàng cũng nguyên siêu như thế này luôn. Mọi người thấy không?
và cái chất liệu của nó thì tất cả đều là bằng chất liệu thủy tinh luôn. Bây giờ mình sẽ tháo nha. Đó, cái siêu này ở ngoài đó mọi người dùng, mọi người tháo ra nha. Đó, hàng chính hãng ở đây có cái tem. Cái tem The Golden Bee nè mọi người thấy không? Còn nguyên siêu luôn nha. Đó, bây giờ mình khui ra. Đó. Ở bên trong nha, nó còn có thêm một cái túi hút ẩm nữa nè mọi người. Rất là cẩn thận luôn, để giúp cho cái nghệ này bên trong lúc nào nó cũng giữ khô ráo như thế này. Rồi bây giờ mình dùng là mọi người chỉ cần là mình múc ra. Đó, mình múc ra một cái lượng vừa phải thôi. Xong rồi cái mình pha vào đây. Đó. Mọi người thấy không? Cái tinh bột này á, là nó đã được sản xuất với một cái quy trình rất là hiện đại rồi. Rất là dễ tan. Mọi người thấy không? Pha vô là nó không có bị vón cục gì hết luôn á. Pha một cái là nó tan ra hết như thế này. Mình không cần phải chờ đợi hay là khuấy quá nhiều lần. Bỏ vô khuấy có 2-3 cái là nó tan ra liền. Rồi mình có thể là kết hợp, mình cho thêm 1-2 muỗng mật ong gì đó, tùy theo cái độ ngọt mà mình thích ha. Bỏ vào đây pha chung. Mật ong nguyên chất rồi còn kết hợp với lại cả là tinh nghệ curcumin nữa, sẽ hỗ trợ rất là tốt cho chúng ta luôn. Rồi bây giờ Hồng Mỹ sẽ uống để chia sẻ cho mọi người nha. Rất là ngon luôn mọi người ơi, thật sự ngon lắm luôn á. Mình không ngờ là cái mật ong á, mình pha chung với lại cái tinh nghệ curcumin nó hợp như vậy. Tại vì nhiều người thì đôi khi không có uống mật ong, chỉ pha tinh nghệ curcumin thôi, mà bây giờ bỏ cái mật ong vô nó ngon thiệt là ngon luôn. Tất nhiên á, là nó đã là tinh nghệ thì nó phải có cái mùi nghệ, nó có vị nghệ đúng không mọi người, nhưng mà nó rất là nhẹ vì nó được loại bỏ những cái tạp chất ở bên trong rồi, nên mọi người yên tâm là rất dễ uống luôn. Mình bị những cái vấn đề liên quan đến tiêu hóa nè, chua, nóng, khó tiêu, rồi cái sức đề kháng sức khỏe của mình là dạo này bị suy yếu với yếu tố là thời tiết, dạo này là ốm vặt nè. Đó, mình uống những cái này nó hỗ trợ tăng cường cái sức khỏe cho gia đình cũng như là cái sắc đẹp rất là tốt luôn. Trọn bộ sản phẩm của chúng ta sẽ có 2 hũ viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa mọi người ha. Đó, thì mình có một hũ như vậy là 120g nha. Rồi mình có thêm một chai mật ong hoa rừng Tây Nguyên 150g. Một cái hũ tinh nghệ curcumin 100g nữa mà chỉ có 349.000 đồng. Mà bây giờ mọi người nghĩ đi, như Hồng Mỹ á, thấy mình đi ra ngoài mình mua thuốc kháng sinh mình uống á mọi người. Mình mua một lần mà kiểu mình bị đau dạ dày hoặc là mình bị cảm, bị sốt, bị ho gì do thiếu sức đề kháng đó. Mua một cái thuốc kiểu 1-2 ngày thôi mình uống là cũng phải tiền trăm rồi, cả 100.000. Nhưng mà uống thuốc kháng sinh nhiều nó đâu có tốt đâu. Đó, nó hại cái sức khỏe, hại gan, hại thận của mình. Thay vì cái việc là cứ để cho bệnh rồi lại đi mua thuốc uống như vậy, nó lờn thuốc nó không tốt. Tại sao mỗi ngày mình không dùng những cái thành phần đến từ thiên nhiên như là nghệ nè, như mật ong nè, mà tính ra món chỉ có 100 mấy thôi, nó lại tốt cho cái sức khỏe của mình hơn đúng không ạ? Đó, cho nên mọi người ơi, bây giờ muốn chăm sóc sức khỏe đúng không ạ? Muốn chăm sóc sắc đẹp đúng không ạ? Gọi ngay về tổng đài của Shopping 24 giờ để đặt hàng. Tổng đài của chúng tôi đang hiển thị trên màn hình ha. Mọi người đặt hàng xong ha, được giao hàng về tận nhà, được kiểm tra hàng trước khi thanh toán nha. Nhanh tay gọi điện thoại ngay từ bây giờ quý vị nha. Bộ 3 sản phẩm chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp hoàn toàn từ thiên nhiên nay đã xuất hiện trên Shopping 24 giờ. Viên tinh nghệ mật ong sữa chúa The Golden Bee là sự kết hợp hoàn hảo giữa sữa ong chúa, mật ong và tinh nghệ curcumin. 3 thành phần này đều chiết xuất hoàn toàn từ thiên nhiên, công dụng tốt cho sức khỏe và sắc đẹp, hỗ trợ phòng ngừa những vấn đề liên quan đến bệnh đau dạ dày, hỗ trợ kiểm soát nồng độ cholesterol trong máu, hỗ trợ tăng sức đề kháng và hệ miễn dịch, hỗ trợ giảm thâm nám, mụn hoặc các vấn đề liên quan đến sẹo, hỗ trợ làm chậm quá trình lão hóa da, hỗ trợ giúp ngủ ngon, hỗ trợ kiểm soát cân nặng, hỗ trợ giải độc gan, thận. Tinh nghệ curcumin The Golden Bee được chiết xuất từ củ nghệ nguyên chất 100%. Để có được 1 kg tinh nghệ curcumin phải dùng đến 30 kg đến 40 kg củ nghệ tươi. Nhờ quá trình tinh chế kỹ lưỡng sau khi nghiền nát, loại bỏ bã, tạp chất và nhựa nghệ, tinh nghệ curcumin giữ lại những hoạt chất quý giá, giúp dễ hấp thu hơn so với một số bột nghệ thông thường và có hàm lượng curcumin rất cao, mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Tinh nghệ curcumin hỗ trợ những căn bệnh liên quan đến đường ruột, hỗ trợ giải độc gan, ngăn ngừa bệnh tim mạch. Ngoài ra, tinh bột nghệ còn được sử dụng để hỗ trợ làm mờ sẹo, những vấn đề liên quan đến nám, tàn nhang và ngăn ngừa lão hóa da và hỗ trợ giảm cân hiệu quả. Mật ong hoa rừng Tây Nguyên 100% từ thiên nhiên, đảm bảo nguồn dinh dưỡng sạch, có vị ngọt thanh, đậm đà, dùng làm nguyên liệu cho thức ăn hoặc nước uống, chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp. Bộ 3 sản phẩm chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp này đã xuất hiện chung một combo bao gồm 2 hũ viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa, mỗi một hũ là 120g, một chai mật ong hoa rừng Tây Nguyên 150g, một hũ tinh nghệ curcumin 100g. Ngoài ra, còn tặng thêm một hộp cá hộp, tổng cộng 5 món, giá chỉ còn
349.000 đồng. Duy nhất có trên Shopping 24 giờ. Shopping 24 giờ, giao hàng miễn phí trên toàn quốc, nhanh tay mua sắm. Bây giờ mọi người nghĩ đi, mọi người muốn chăm sóc sức khỏe là có phải mình mua những cái loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe riêng không? Còn muốn chăm sóc sắc đẹp thì mình phải mua một cái bộ sản phẩm về sắc đẹp riêng nữa chứ. Nhưng mà cái bộ sản phẩm hôm nay nha, vừa sức khỏe vừa sắc đẹp luôn, không phải tiền triệu đâu. Tiền triệu mình nghe nhiều khi là mình còn đắn đo, mình suy nghĩ là cũng hơi ngán, bây giờ thời điểm kinh tế khó khăn này kia đúng không ạ? Nhưng mà với 349.000 đồng mà thôi mà mình mang về một cái bộ sản phẩm chăm sóc sức khỏe cho cả nhà, cả gia đình, từ người lớn tuổi cho tới là chúng ta nè, các anh nam, các chị nữ, rồi ngay cả các bé trong gia đình của mình mà các bé từ là 1 tuổi trở lên á cũng có thể là sử dụng được mật ong luôn hen. Đầu tiên thì mình sẽ nói về cái viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa này mọi người ơi. Thì hôm nay á, là mình mang về tổng cộng là 2 hũ. Và cái sản phẩm này á, thì khi mà mọi người khui ra ở trong, mọi người sẽ thấy là nó có thêm một cái túi để giữ ẩm nữa. Rất là cẩn thận luôn ha. Rồi, và mình sẽ có rất là nhiều những cái viên tinh nghệ. Đây là viên tinh nghệ mật ong sữa ong chúa nè mọi người. Những cái viên của mình nó vàng như thế này. Và kết hợp 3 thành phần là vừa tinh nghệ nè, mật ong và cả sữa ong chúa, 3 thành phần từ thiên nhiên cực kỳ tốt cho sức khỏe và sắc đẹp luôn nha. Và trong này á mọi người nhìn thấy không? Rất là nhiều viên. Một cái hũ như thế này là 120g nha, cực kỳ nhiều luôn. Và người ta phải tốn rất là nhiều nghệ mật ong cũng như là cái sữa ong chúa để mà tạo nên những cái viên như thế này. Mọi người có thể dùng những viên này mọi người uống trực tiếp với nước ha, hoặc là mọi người có thể nghiền ra xong với nước sạch đó, hoặc là mật ong cũng được, trộn lại xong đắp mặt nạ. Mình đắp mặt nạ thì khoảng tầm 2 cho đến 3 lần một tuần sẽ hỗ trợ giúp cho mình hỗ trợ giảm những cái vấn đề liên quan đến là sạm nè, nám, xỉn màu da, rất là hiệu quả luôn nha. Rồi trong bộ sản phẩm này mình còn có gì nữa? Có mật ong, mà mọi người biết cái mật ong được gọi là một cái kháng sinh tự nhiên, không hề có tác dụng phụ mà ai cũng có thể sử dụng được. Ngay cả bé ở nhà của mình mà trên 1 tuổi có thể mình pha cái nước ấm ấm cho mấy bé sử dụng cái mật ong này ha. Rồi mật ong này còn làm được cái gì nữa? Làm bánh. Đó, mọi người làm bánh mà kiểu pancake này kia, mọi người rưới một ít mật ong lên, mọi người ăn rất là ngon. Hay là mình ướp cá, ướp thịt để mình nướng đồ ăn. Đó, rất là thơm ngon luôn, dễ dùng. Mình làm salad, mình trộn salad, mình cho một tí mayonnaise vào nó cũng ngon. Mật ong là hầu như là gì cũng làm được, nên cực kỳ là tiện lợi luôn. Và cái mật ong này á của nhà The Golden Bee là mật ong nguyên chất. Đó, bây giờ Hồng Mỹ sẽ đổ ra để cho mọi người thấy được cái sự nguyên chất của nó nha. Đây, mọi người thấy không? Từng cái giọt mật ong của mình rất là sánh đặc luôn. Và cái màu mật ong của mình á, nó là một cái màu vàng hổ phách nha mọi người. Đó, nó sánh đặc như thế này, là mật ong nguyên chất 100% luôn, cam kết với mọi người từ thương hiệu The Golden Bee luôn, nên là mọi người yên tâm nha. Đó, mình có thể là mình pha nước mình uống nè, mình dùng cho những cái người lớn trong gia đình ho khò khè, mình cảm thấy bị thiếu sức đề kháng. Mấy bé ở nhà của mình là hay kiểu là hay bị thiếu sức đề kháng đó, hay ho ho này kia đó, pha cái này cho thêm tí chanh, được nữa nha, được nữa thì cho Hồng Mỹ thêm tí sả nữa. Đó, pha mà chanh sả mật ong đó, rồi thêm tắc hoặc là gừng này kia nữa. Một cái có thể nói là cái phương thuốc từ tự nhiên, không có gì tốt bằng hết á, mà sẽ giúp cho mình có thể hỗ trợ tăng sức đề kháng rất là tốt trong cái thời điểm mà mưa nắng thất thường đó. Rồi ngoài ra mình còn có thêm là tinh nghệ curcumin. Cái này á, mình pha chung với mật ong mình dùng, hoặc mình pha với nước ấm mình uống mỗi ngày, cực kỳ tốt cho dạ dày của mình luôn á mọi người. Cái này trộn mặt nạ cũng được luôn. Cái này mọi người lấy với nước sạch đó, xong cái mọi người trộn sệt sệt, mọi người đắp lên mặt của mình cũng được luôn. Trời ơi, tính ra tiện quá ha. Mua một cái bộ sản phẩm mà uống được, làm mặt nạ được, chế biến đồ ăn được, rồi làm bánh được. Quá tiện, mà có bao nhiêu ạ? 349.000 đồng. Mang về 4 cái món như thế này nha. Mà mình có thể tách ra mình tặng quà cho người thân cũng được đúng không? Tại vì sao? Thiết kế quá là đẹp. Đây mọi người nhìn xem, sang trọng ha. Đó, hộp nào hộp nấy là thiết kế rất là sang. Cái này mà mọi người mua một cái giỏ xinh xinh á, mọi người cho vào bên trong cái giỏ đó, mình gói lại cái mình gửi mình tặng quà cũng cực kỳ đẹp. Những ai mà nên dùng bộ sản phẩm này đây? Những người nào đang bị cái vấn đề liên quan đến dạ dày nè, rất là nên dùng nha. Những người lớn tuổi nè, ở trong nhà mà có các bé mà trên 1 tuổi mà cần hỗ trợ
uống mật ong cần hỗ trợ tăng cường cái sức khỏe, sức đề kháng nè, mình nên mua nè. Những người nào mà chị em phụ nữ mình mong muốn là hỗ trợ cái vấn đề về da, như là mình đang bị cái tình trạng là sạm, nám, thâm, bị thâm do mụn, thì mọi người sử dụng cái bộ sản phẩm này ha. 349.000 đồng mà thôi. Nhanh tay gọi điện thoại đặt hàng từ ngay bây giờ nha. Hy vọng là tất cả quý vị sẽ đặt hàng thành công và chúng ta sẽ có một cái sức khỏe cũng như là sắc đẹp lúc nào cũng rạng ngời. Còn bây giờ thì thời gian cho chương trình đã hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị nha.